Rằng năm Gia Tĩnh Triều Minh, bốn phương phẳng lặng, hai kinh vững vàng. Vào giữa thế kỷ thứ 16, thời đại Gia Tĩnh Triều Minh có nền văn hóa phát triển rực rỡ. Nhiều tác phẩm văn học nghệ thuật nổi tiếng được ra mắt như Tây Du Ký của Ngô Thừa Ân, Đông Chu Liệt Quốc của Phùng Mộng Long, các tác phẩm hội họa của Đường Bá Hổ, hay thậm chí là siêu phẩm văn học Kim Bình Mai vốn đã không còn quá xa lạ với các đồng mâm, đồng chén. Đám người có tiền và văn nhân mặc khách xuất hiện, kéo theo nhu cầu được thỏa mãn về thể xác và tâm lý. Kỹ viện thời Minh do đó phát triển vượt bậc hơn các triều đại trước. Những số phận kỹ nữ buôn phấn bắn hương tài hoa mà bạc mệnh cứ lần lượt xuất hiện trong dòng chảy lịch sử. Và Thúy Kiều là một trong số đó. Thúy Kiều là con gái đầu lòng của Vương Viên Ngoại. Nàng có một em gái và một em trai. Cả nhà nàng sống vui vẻ hạnh phúc ở Bắc Kinh. Trong một lần du xuân, Kiều gặp Kim Trọng, một thanh niên trẻ, ưu tú, hiền đồ, sáng lạn. Cả hai lập tức cảm mến nhau. Trọng thậm chí còn dọn đến ở gần nhà Kiều. Đôi trẻ đã hẹn hò. Trọng nhiều lần muốn vượt rào, nhưng Kiều đã thuyết phục Trọng chờ ngày hai người kết hôn. Mối tình đầu đang nở hoa thì gia đình Kiều gặp chuyện. Vương ông bị một người bán tơ vu là buôn rượu lậu. Trong tình cảnh bố và em trai bị hành hình, Kiều đau đớn bán mình chuộc cha. Lúc này thì Mã Giám Sinh xuất hiện. Anh chàng này họ Mã nhưng tên không phải là Giám Sinh. Vào thời Minh, Giám Sinh là học sinh theo học tại Quốc Tử Giám. Có 4 loại giám là cử giám, cống giám, ấm giám và lệ giám. Cử giám là cử nhân tham gia hội ở kinh sư nhưng không trúng tuyển. Sau đó được Hàn Lâm Viện chọn ra những người ưu tú vào học ở Quốc Tử Giám. Cống giám là nhân tài được địa phương cử đến Quốc Tử Giám. Ấm giám là con em các quan tam phẩm trở lên hoặc nhà thế gia, hoàng thân xin vào Quốc Tử Giám. Lệ giám là những người đã nộp một khoản tiền với triều đình, tùy trường hợp sẽ được cấp phép đặc biệt để vào theo học. Tóm lại, giám sinh hoặc thi không đỗ hoặc không cần thi nhưng lại có tư cách thi hương chính là đường tắt để làm quan. Họ Mã quả là rất biết tính toán. Mua Kiều với giá hơn 400 lượng vàng, Mã lấy đi đời con gái của Kiều rồi đưa nàng xuống Lâm Truy, cách Bắc Kinh 500 cây số. Nhưng tại sao lại là một nơi xa kinh đô đến như thế? Bởi Lâm Truy là thủ đô của Kỹ viện. Nguyên đời Xuân Thu, nước Tề đóng đô ở Lâm Truy, Quản Trọng được Tề Hoàn Công vời đến bàn quốc sách trước khi được phong làm tể tướng. Có hỏi, làm sao có của đủ dùng trong nước? Dạ thưa, khai mỏ để múc tiền, nấu nước biển làm muối cho lợi chung cả thiên hạ, buôn để một chỗ, đợi dịp cao mà bán ra lấy lãi, lập 300 nhà nữ lư cho khách buôn bán đi lại, tụ họp mua vui để lấy thuế. Nhờ đó mà nước Tề trở nên giàu mạnh. Tề Hoàn Công thành bá chủ đầu tiên thời Xuân Thu. Như vậy, Mã Giám Sinh hùn vốn với Tú Bà làm chủ Kỹ viện ở Lâm Truy chắc chắn là đã tính toán kỹ càng trước khi bỏ vốn đầu tư. Chỉ có điều, Kiều nhất quyết không chịu tiếp khách, thậm chí còn dọa tự vẫn nữa. Tú Bà bèn lập mưu với Sở Khanh, lừa cho Thúy Kiều bỏ trốn cùng hắn. Sau khi bị bắt và đánh đập, Kiều đành ngoan ngoãn phục tùng. Nhờ có tài sắc, Kiều trở thành đệ nhất danh kỹ ở Lâm Truy. Khách của Kiều luôn là những nhân vật có vai vế, thậm chí có người còn dùng tiền và quyền để ép ngược lại Tú Bà, chuộc tân cho Thúy Kiều. Một trong số đó là Thúc Sinh. Rốt cuộc, Thúc Sinh là thần thánh phương nào? Muốn biết thế nào thì mời các bạn đón xem tiếp phần 2 sẽ rõ.